đưa em về thanh xuân. Những âu lo cứ thế ta thêm lần đôi mươi. Ở một tầng mây khác. Wow. Mọi người rất là tuyệt vời. Mọi người hãy hát cùng Đà Lạt một đoạn ngắn thôi nhé. Tạm gác hết những âu lo lại, cùng anh bước trên con đường. Thế nào, thế nào? Ta sẽ không quay đầu để rồi phải. Nữa được không ạ? Giữ trái tim luôn yên bình và quên hết những